and creativity. To my right, connection and productivity. Be sure to say hello to my sisters. The exosphere is made up of 580,000 square feet fully programmable LED screen, the largest LED screen in the world. It is time for a hollow clock demonstration. Ladies and gentlemen, please step into the 4 spotlights located on the ground in front of you. The Sphere's immersive sound system represents the largest concert-grade auditory setup. Hai bàn tay xuống này. Từ từ. Look at em ơi. Ấn rồi. Đây là 3D. Rồi, có nó gì mà giống như 3D vậy đó. Wheelchair accessibility. What is my favorite part about Vegas? Dance from one Getting to spotlight meet to interesting another. humans like yourself, Paul. Precision of these views will create Many an auditory humans experience visit Las Vegas from around the world, and I get to learn about different cultures and different lands. Spotlight 1, Each human is more saxophone. fascinating than the next. Spotlight 2, guitar. Spotlight 3, Yes, please, Paul, enlighten me. Spotlight 4, You are from Australia. Might I say good day? I have never had the pleasure of visiting Australia. Nhìn đi trước một vòng 1 tiếng đồng hồ rồi. Tiếng dưới đây. Mình ở dưới này mình đi vòng mình coi robot, mình coi avatar, mấy cái hình này nè. Nó lên lầu 1 tiếng. Đây chứ không phải cô chụp cho mẹ. Đây nè mẹ. Anh ơi. Mẹ. Cái này nè. You are most welcome, human. The little human and the pink frayed glasses. Okay, uncle. Right here, maybe on the top. Okay. Không thấy mẹ. That's beautiful, baby.
This is beautiful. Mình nhìn hoa cả mắt luôn. Chồng của mình đứng mãi mê quay phim. Đứng luôn không? Thôi không đứng vậy. Em đứng lên quay cho. Em đứng lên quay cho. Giờ em diễn đi. Đây là bên khách sạn Houston. Houston bên đây đẹp quá nè. Cái này mới mở nha, cái này cái hoa. Bà Vậy à. Giờ tự nhiên hơi sợ. Tại vì để hồi mình chạy thẳng về sợ thẳng lắm. Phải không? Dì chính muốn dừng bất cứ chỗ nào con dừng dì chính. Ok. Công ty đặt điểm dì chính. Ok. có cái thác nó đào ào xuống vậy đó. Cái này á, thấp chủng mà thác gì đâu mà thác vậy. Cái này thấp chủng mà thác chứ mà thác. Cũng như là triển lãm vậy đó. Giống như triển lãm, bảo tàng. Còn những cái đàm này đẹp quá ha. Anh nhìn qua em chụp anh coi. Nó bao mình còn ít sợ, nó bao mình hơi sợ sợ. Bên trước đi theo tour với nó đưa ở chỗ nào coi ta. Hey, bây giờ mình đang ở Hoover Dam, Las Vegas.
Hình như trên đây là có cái cầu thủy tinh đó phải không Điệp? Không có. Cầu thủy tinh là ở đâu ta? Trung Quốc. Cầu đó mày dám đi không vậy? Dám, thủy tinh mà. Thì tôi nhớ cầu gì ở meo meo rồi cái người ta đi người ta có sợ. So this is the Trung Quốc dam. ở đâu? This is the dam. Nhưng mà cái nhớ cái đêm nào đó. This one. Em nhớ cái đêm nào mà nó cũng có cái thủy tinh nè. Từ Las Vegas mình đi Hobart 45 phút, 47 phút vậy đó. Đúng là mấy cái đường này anh Thắng chạy là đúng rồi. Mình chạy là hơi bối rối. Ôi trước kìa, biển đẹp không? Ở trước là cái lake á, không, đâu phải biển nữa ta, cái lake á. Nhìn đây thấy nước nó xanh xanh. Cái lake bên kia nó để cái lake view. Quá đẹp bên đây nè. Exit 2 đúng không? Để vô luôn nè. Vô luôn đó anh, vô luôn đó. Bây giờ phái đoàn đang đi